Châu xin kính chào quý ông bà cô chú cả nhà. Thì hôm nay Châu xin chia sẻ về em trai. Thì hôm nay em đi cũng hơn 2 tuần rồi mà Châu chưa có nói, không có nói gì, nhắc gì về em trai, không có chia sẻ. Thì thật sự thì Châu cũng nói thật là lúc em mới đi á thì em xuống dưới xong rồi cũng có một chút việc xảy ra trên này, là về vấn đề em đi làm này kia đó cả nhà, mà cái vụ tiền bạc thì cũng chưa có giải quyết được á, rồi trục trặc thì vấn đề đó, rồi thành ra nó cũng không có được vui nữa, rồi thành ra là Châu cũng không có biết chia sẻ gì, không biết nói gì. Nói thì em cũng nói là mấy cái vấn đề đó thì cũng không có nên nói á, không có nên chia sẻ, nên là thôi. Rồi cái tuần đầu em xuống thì em cũng chưa có việc làm nữa nên cũng không có gì để chia sẻ hết á. Thành ra là Châu không nói thì mãi tới nay cái cũng qua luôn rồi, thành ra là cũng không có nhắc tới gì hết á. Thì lúc tuần đầu em xuống á thì cái đó là thời điểm đó là vào cái mùa mưa ở Hàn Quốc, thì mưa rất là lớn luôn. Cô chú chị em mình xem những cái kênh cô dâu Hàn Quốc là đều biết, đúng không? Mưa ảnh hưởng rất là nhiều luôn. Những cô chú chị em nào mà mình ở những cái vùng thấp, rồi những người làm gãy làm ruộng này kia là bị ảnh hưởng rất là nhiều luôn. Năm nay thì giống như là mấy chục năm, cả trăm năm thì mới bị ảnh hưởng về mưa nó lớn giống như năm nay vậy đó. Thì có nhiều gia đình bị thất thu này kia rồi, thấy cũng rất là thương luôn, rồi có ảnh hưởng tới người nữa. Thì do là chỗ Châu sống thì cũng thuộc dạng cái chỗ mà vùng cao á, nên là không có bị ảnh hưởng gì nhiều về bị ngập lụt mưa. Còn những cái điểm mà thấp á thì bị ảnh hưởng nhiều lắm luôn. Thì cái tuần đầu em xuống là bị ngay cái đợt mưa đó, nên là ở Hàn Quốc thì đều bị mưa hết, nên là không có công việc làm. Hình như là em đi làm được 1 buổi 2 buổi vào trời nắng thôi. Rồi xong qua cái tuần đó, xong rồi qua tới tuần sau là bắt đầu nắng lên luôn. Tới nay là em nói là có công việc làm đều luôn rồi, không có thất nghiệp nữa, nên là cũng mừng. Thì lúc mà em mới xuống á thì cũng được cái em gái người quen đó đó, thì em cũng hỏi thăm người quen ở dưới, rồi cũng tìm việc giùm. Là rồi xuống dưới thì cũng có người quen, rồi hỏi nhờ ở chung đó, rồi có nơi có chỗ để ngủ, rồi ở chung vậy luôn. Thì nó rất là kiểu như là nó may mắn á, tại vì mình đi xuống mà có chỗ ăn chỗ ở luôn á, thì mình chỉ cần lo có sức khỏe để làm thôi. Cũng mừng về cái khoản đó. Thì tới nay thì em bắt đầu là em làm luôn với cái chú mà người ở chung á. Thì đi làm lúc mới xuống thì đi quay vườn đào, là cái đó là thấy đẹp rồi quay thôi chứ không phải là làm bên đó. Xong rồi hình như là thấy quay nói làm rau cần gì đó, là em cũng có quay cho Châu 2-3 cái video, thì Châu cũng xin chia sẻ lên đây để cả nhà cùng xem để biết á. Thì em nói là em quay cảnh mà người ta trồng rau cần rồi trong house á, trong nhà kính á, là em quay kiểu như là quay lúc em giải lao rồi nha, là em giờ nghỉ em mới quay được, chứ còn giờ đang trong lúc giờ làm là không có quay, tại vì mình làm mà đâu có quay được á, nên là em không có quay được cái cảnh làm chia sẻ. Rồi cái video thứ 3 thì em quay là em chia sẻ là em đi làm lắp ghép bên cái nhà kính á, là mà Hàn Quốc gọi là house, để cho mùa đông thì trồng rau trong đó cho nó tránh đông á. Rồi hổng gầy em quay cho Châu mấy cái video ngắn ngắn vậy đó, thì Châu thấy nó cũng chưa có được chỉnh chu, chưa có được hay, nên là Châu cũng chưa có dám chia sẻ. Mà hổng gầy cũng cô chú cả nhà hỏi rồi nhắc quá trời, nên sẵn là hôm nay Châu cũng xin chia sẻ với em, rồi đăng lên cho cả nhà xem. Có gì đó thiếu sót thì cũng mong cả nhà thông cảm. Lạc vào Thủy Liêm Động rồi quý vị ơi. Quá đẹp luôn.
tay trái. Đây lúa, trên là núi, dưới là lúa. Đây anh này cắt vô cần mời lửa đây là này mấy cái ao sừng trồng rau cần của người Hàn. Bên đây ta quý rau cần lắm. Quá trời nhiều luôn. Đây sẽ ao sừng không à. Cái này thu hoạch rồi nè. Bên đây chưa. Nghỉ đi 11 giờ rồi. Nay làm ao sừng nha bà con. Nay đổi ngày lắp ráp ao sừng rồi. Nghỉ trưa, giờ nghỉ trưa. Tôi đang làm khung sườn. Hay có 4 anh em làm. Con ơi, làm anh em ơi, làm tụt cả quần xuống này nè. Làm tụt cái quần luôn à anh em ơi. Đấy. Ông chú ba nè, ông chú ba ông làm tụt cái quần luôn nè. Ông làm tích cực lắm luôn nha. Mưa cũng phải làm oai phải làm nữa. Giờ 11 giờ nghỉ trưa rồi. Vô ăn cơm rồi nghỉ 1 giờ làm tiếp. Cái đồ vô ăn cơm lớn lắm luôn. Làm cái này chắc tầm cũng 2-3 tháng nữa mới xong. Sáng đi xe này đi làm, chiều trở về.
đồ. Xà chanh. Này trời ui ui, trời cũng mát, không nóng hung. Này là vô kho để đồ, để máy móc. Thì em quay cũng vừa đi vừa quay vậy đó. Mà mới mà quay vậy thì cũng được rồi, tại vì mới mà từ từ quay rút kinh nghiệm rồi từ từ sẽ hay. Thì Châu cũng vậy, giờ nói lâu lâu vậy chứ nhiều khi mà mình bận cái việc gì mình không có thời gian, cái mình cũng đi rồi cái quay vậy thôi, chứ không chưa có được, cũng như là không có được chỉnh chu, chưa có được hay lắm. Thì nhờ cô chú khán giả yêu thương kênh đó nên là xem ủng hộ vậy thôi, chứ Châu cũng hiểu được là mình cũng chưa có được hoàn thiện á. Rồi thì Châu sẽ kêu em cố gắng quay những video hay và đẹp hơn, chia sẻ cùng cả nhà để cả nhà xem ủng hộ. Thì Châu nói là những cái video nào em quay được á thì em gửi cho Châu đi, rồi Châu đăng lên, ví dụ cô chú chị em nào mà xem giúp dùm xem mà có tiền á, Châu sẽ cho em, để giống như làm lấy lại tiền máy bay này kia, mua vé máy bay qua đó, cả nhà cũng tốn tiền đó. Thì Châu có nói vậy đó, mà hổng gài thì em cũng giống như không có thời gian, hay là kiểu như cũng chưa có quen với cái máy quay, thành ra cũng ngại quay hay sao, không có thấy gửi nữa, gửi có mấy cái video vậy thôi à. Rồi thì Châu cũng thay mặt em trai xin cảm ơn cả nhà rất là nhiều đã hỏi thăm tới em á. Thì Châu cũng xin tạm dừng video tại đây. Xin kính chào tạm biệt, hẹn gặp lại video tiếp theo.